các bạn đến với video tiếp theo của chuỗi video học từ vựng này. Hôm nay chúng ta sẽ học về Crime and punishment. One, crime of passion, đánh ghen, tội ghen tuông. meaning refers to a crime, especially murder, caused by sexual jealousy. Một hành động phạm tội đặc biệt là giết người xảy ra do ghen tuông. Example, people who carry out crimes of passion often regret their actions later when they reflect on what they have done. Những người phạm tội ghen tuông sau đó thường rất hối hận khi nghĩ lại những gì mà họ đã làm. Two, to serve a prison sentence, Thi hành án, meaning to carry out confinement in prison as a punishment. thực hiện hình phạt trong tù do tội lỗi mà mình gây ra. Example, they are serving long prison sentences for their part in the assassination. Họ đã phải chịu mức tù dài vì đã tham gia vào vụ ám sát. Three, to turn to crime or drugs, Bắt đầu vào con đường tội lỗi, bắt đầu dùng thuốc. meaning to start committing crimes or using drugs. Example, during periods of high youth unemployment, some youngsters turn to crime to obtain money. Four, be tough on crime. Punish crime severely. Example, the crime rate is likely to fall if governments take strong measures to be tough on crime. To impose strict punishments on offenders. Không áp dụng những hình phạt nghiêm khắc đối với những kẻ phạm tội. Example, in order to deter criminals effectively, governments must not follow policies which are soft on crime. Để giảm thiểu tội phạm một cách hiệu quả, chính phủ không nên nhẹ tay đối với những kẻ phạm tội. 9. A policy of zero tolerance, Chính sách không khoan nhượng, meaning a policy of applying laws very strictly so that every illegal action is punished, even if it is not very serious. một chính sách áp dụng luật hà khắc để tất cả các hành vi phạm tội đều phải bị trừng phạt, cho dù đó là một hành vi không nghiêm trọng. Example, I would argue that the most effective way to reduce crime is to implement a policy of zero tolerance. Tôi cho rằng cách hiệu quả nhất để giảm thiểu tội phạm là thực thi những chính sách không khoan nhượng. 10. A chance of rehabilitation, Cơ hội tái hòa nhập, meaning a chance of helping someone to have a normal life after serving a prison sentence. cơ
cơ hội giúp ai đó có một cuộc sống bình thường sau thời gian ở tù. Example, we should give ex-offenders a chance of rehabilitation and teach them how to become useful members of society. Chúng ta nên cho những người đã từng phạm tội một cơ hội tái hòa nhập đối với cộng đồng và dạy họ cách trở thành những công dân có ích cho xã hội. 11. To embark on something, Dấn thân vào cái gì? meaning to start something new. Bắt đầu một việc gì đó mang tính chất mạo hiểm nguy hiểm. Example, young people sometimes embark on a life of crime as a result of the bad influence of criminals whom they know. Đôi khi những người trẻ dấn thân vào con đường phạm tội là do ảnh hưởng xấu đến từ những kẻ phạm tội mà họ biết. 12. To make a fresh start, Làm lại từ đầu, meaning to try something new after making mistakes in one's life. bắt đầu một cái gì đó mới mẻ sau những lần lầm lỡ trong cuộc đời. Example, I believe that people should have the opportunity to make a fresh start after they are released from prison. Tôi tin rằng ai cũng có cơ hội để làm lại cuộc đời sau khi ra tù. 13. To act as a deterrent, Như một biện pháp răn đe, meaning a measure which makes somebody less likely to do something. một phương pháp dùng để răn đe mọi người khiến cho họ từ bỏ ý định làm một điều gì đó xấu. Example, longer prison sentences would act as a deterrent and would be one useful measure to tackling rising crime. Thời gian ở tù dài hơn là một biện pháp răn đe hiệu quả và cũng có thể là một công cụ hữu ích để giải quyết vấn đề tội phạm gia tăng. 14. To release back into society, Được thả tự do, meaning to give freedom to prisoners who have finished their sentences. trả tự do cho những người đã hết hạn tù. Example, he was released back into society after serving 2 years of a 5-year sentence. Anh ta đã được thả tự do và trở về với xã hội sau khi ở tù 2 năm, trong khi đó phải ở tù 5 năm. 15. Corporal punishment, Hành hạ thể xác, meaning to punish by physically harming the offender. trừng phạt bằng cách hành hạ lên thân thể đối với những kẻ phạm tội. Example, many schools have abandoned the policy of corporal punishment for children who misbehave and prefer to give extra work or detention after school instead. Rất nhiều trường học đã bãi bỏ những hình phạt về mặt thể xác đối với học sinh mà cư xử không đúng mực trong trường học, và thay vì đó, họ cho học sinh nhiều bài tập hơn, hay là bắt học sinh ở lại trường sau giờ học. 16. Drug trafficking, Mua bán ma túy, meaning importing and selling illegal drugs. nhập và bán thuốc phiện, thuốc cấm. Example, some people argue that legalizing drugs would put an end to the evil of drug trafficking and the violence associated with it. Một số người cho rằng việc hợp pháp hóa các loại thuốc cấm sẽ chấm dứt việc buôn bán thuốc phiện và những vấn đề bạo lực liên quan. 17. A non-custodial sentence, Bản án không phải ở tù, meaning a sentence which is not served in prison. một hình phạt bản án mà người chịu không phải ở tù. Example, there is a wide range of non-custodial sentences which a court may give to offenders, including fines, probation orders, or community service orders. Có rất nhiều những hình thức phạt mà không phải ở tù, ví dụ như phạt tiền, tạm tha dưới sự theo dõi của cảnh sát, hoặc lao động công ích. 18. To be found guilty, Có tội, meaning the court decides that the person did commit the crime. tòa án tuyên bố là người này đã phạm tội. Example, if people are found guilty of committing serious offenses, heavy punishments should be imposed. Nếu như những người này được chứng minh là vi phạm những tội nghiêm trọng, thì họ phải được trừng trị một cách thích đáng. 19. The full weight of the law, Sức mạnh của pháp luật, meaning all the strictest punishments available according to the laws of a country. tất cả những hình phạt nghiêm khắc nhất theo hệ thống pháp luật của một quốc gia. Example, in order to deter crime, the full weight of the law must be imposed for all serious offenses. Để hạn chế tội phạm, cần phải áp dụng tất cả những hình thức nghiêm khắc nhất của luật pháp đối với những hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng. 20.
To impose a ban on something, ban hành lệnh cấm đối với cái gì. meaning to enforce an official rule which says that something is not allowed. Thực thi một điều luật liên quan đến việc nghiêm cấm sử dụng một cái gì hay làm một điều gì. Example, most governments have imposed a ban on the sale of tobacco to those aged under 16. Hầu hết các chính phủ đều ban hành lệnh cấm bán thuốc lá đối với những người dưới 16 tuổi. 21. To convict a criminal, Kết án tù một ai đó, meaning to find an offender guilty and to punish them. tuyên bố một người có tội và đưa ra hình phạt đối với người đó. Example, once the courts have convicted a criminal, the punishment should be severe. Một khi mà quan tòa đã kết án một tội phạm thì hình phạt phải thật là nghiêm. 22. Law-abiding citizens, Người tuân thủ pháp luật, meaning people who obey and respect the law. những người làm theo và tôn trọng pháp luật. Example, the government could take some effective steps to protect law-abiding citizens. Chính phủ cần có những biện pháp hiệu quả để bảo vệ những công dân tuân thủ pháp luật. 23. To enforce the law, Thực thi pháp luật, meaning to make sure that the law is obeyed. đảm bảo rằng người dân tuân thủ pháp luật. Example, the role of the police and the courts is to enforce the law. Vai trò của cảnh sát và tòa án là thực thi pháp luật. 24. Capital punishment, Án tử hình, meaning punishment by death. án xử một người phải chết. Example, in some states of America, those who commit murder are sometimes sentenced to capital punishment. Ở một số bang của nước Mỹ, những người phạm tội giết người nhiều khi phải chịu án tử hình. 25. Forensic evidence, Bằng chứng pháp y, meaning connected with the scientific tests conducted by the police when investigating a crime. liên quan đến những kết quả kiểm tra khoa học do cảnh sát thực hiện khi điều tra tội phạm. Example, modern police methods include the use of forensic evidence such as DNA samples to investigate crimes. Những phương pháp hiện đại của cảnh sát bao gồm việc sử dụng bằng chứng pháp y, ví dụ như lấy mẫu DNA để điều tra tội phạm. 26. To install surveillance cameras, Cài đặt camera giám sát, meaning to put cameras in a place where a crime is likely to be committed. đặt camera ở những nơi mà có thể sẽ có tội phạm. Example, the security company has installed surveillance cameras at all the entrances and exits of the shopping mall. Công ty an ninh đã cài đặt những camera giám sát ở tất cả những cửa ra và cửa vào ở trong một khu trung tâm mua sắm. 27. To put on probation, Chịu án treo, meaning to make a convicted person see an official at regular intervals to check on their good behavior as an alternative to going to prison. việc cho một kẻ phạm tội chịu án treo và kẻ đó phải gặp một cảnh sát hay sĩ quan trong một khoảng thời gian nhất định để kiểm tra về hành vi thái độ thay cho việc bắt họ phải ở tù. Example, the young offender was put on probation as his crime was not serious enough to send him to prison. Thanh niên này được hưởng án treo bởi vì tội của án không đủ nghiêm trọng để đưa án vào tù. 28. To punish wrongdoers, Trừng trị người phạm tội, meaning to punish people who do something illegal. trừng phạt một người mà làm việc trái với pháp luật. Example, stricter measures must be introduced by governments to punish wrongdoers. Những biện pháp nghiêm khắc hơn cần được chính phủ đưa ra để trừng trị những kẻ phạm tội. 29. To arrest suspects, meaning to stop and hold people who the police think may have committed a crime. Example, the government should give the police greater powers to arrest suspects. 30. The letter of the law, Tính xác đáng của thuật ngữ pháp lý, meaning the exact wording of the law without considering any excuses. việc dùng từ một cách chính xác trong luật pháp
không cân nhắc bất kỳ một lời biện hộ nào. Example, I believe that the courts must apply the strict letter of the law and impose the harshest possible sentences on criminals. Tôi tin rằng các tòa án cần áp dụng tính chính xác trong thuật ngữ pháp lý một cách khắt khe và sử dụng hình phạt nặng nhất đối với những kẻ phạm tội. Ok, bài học của chúng ta đến đây là hết. Rất mong là các bạn có thể